Hai mọi người, lại là tôi đây. Chiều nay chúng ta sang cháo rồi, cháo cá rồi, như uống phải sữa đá rồi. Đây mọi người, cháo rồi, cháo cá rồi. Ly phơi sữa đá rồi. Mỏng rồi, cũng dài rồi, gì dài gì lâu rồi. Gì lâu gì dài. Đó, mời mua vô, ăn không rồi. Cháo vừa ăn rồi. Cá da ngon mà. Có hành ngon nó giòn giòn mà. Tay quớt nó cay cay. Trời mưa này ăn cháo nó ấm cái lòng luôn. Ở đâu có thịt vừa viên luôn rồi. Cháo nấu vừa ăn luôn rồi. Cháo ngon rồi. Đá gì ngọt nhẹ luôn rồi, này cũng đá da nước nhiều rồi, này là gọi là lỏng le luôn đúng rồi. Tại này chăm sữa đặc luôn rồi, sữa lon luôn rồi, cái sữa lon á uống nó thơm sữa luôn rồi, đậu nó đắng đắng luôn rồi, cháo ngon rồi. Chào tạm biệt mọi người nha, chúc mọi người có một bữa chiều thật là ngon miệng, chiều có một ngày thật là vui vẻ, bye mọi người.